Các bác có để ý không? Có những luống rau vài vụ đầu đất còn tơi. Tưới nước thấm nhanh, rau lên xanh mướt. Càng về sau, mặt đất càng cứng, trời nắng thì nứt, gặp mưa lại nhão. Bón phân đều mà cây vẫn chậm lớn. Nhiều người nghĩ đất đã bạc màu, chỉ còn cách xúc bỏ rồi mua đất mới. Khoan vội làm vậy, quanh nhà mình có 9 thứ gần như không mất tiền. Trả về đúng cách thì đất có thể tuốt dần sau mỗi mùa. Nhưng không phải thứ gì tự nhiên cũng được đổ thẳng vào gốc. Có thứ phải ủ, có thứ chỉ được chôn ở luống đang nghỉ. Còn một thứ dùng nhầm đất có thể làm rễ non bị tổn thương. Hôm nay, cô ba xếp 9 vật liệu ấy theo thứ tự từ số 9 xuống số 1. Hai thứ cuối cùng là hai thứ cô ba muốn các bác đặc biệt giữ lại. Số 2 rất giàu chất hữu cơ, nhưng cũng là thứ dễ bốc mùi, sinh giòi và làm hỏng vùng rễ nhất nếu chôn tùy tiện. Còn số 1 thì mỗi mùa có thể xuất hiện đầy sân, nhiều nhà quét gom rồi đem bỏ. Trong khi đây lại là một trong những nguồn cải tạo đất bền, lành và dễ dùng nhất. Các bác xem đến cuối sẽ biết đó là gì. Loại thứ 9, bìa cạc thông và giấy nâu. Những khay đựng trứng bằng giấy, lọ giấy vệ sinh hay thùng cạc tông màu nâu nhìn chẳng giống phân bón chút nào. Quả thật, chúng không phải thứ rắc xuống là cây hấp thu được ngay. Giá trị của chúng nằm ở lượng carbon cao, tức phần chất nâu giúp cân bằng với cỏ tươi, rau quả thừa và những vật liệu ướt giàu đạm trong đống ủ. Cách dễ nhất là tháo hết băng keo, diêm sắt và nhãn nhựa, chỉ giữ cạc tông nâu không trắng bóng, rồi xé nhỏ, làm ẩm và trộn cùng vật liệu xanh. Miếng càng nhỏ, vi sinh vật càng có nhiều bề mặt để làm việc. Nếu muốn hạn chế cỏ trên lối đi hoặc một luống chưa trồng, các bác cũng có thể trải một lớp cạc tông đã thấm nước lên mặt đất, chồng mép để cỏ không chui qua. Phía trên phủ lá vụn, rơm hoặc phân ủ. Đừng vo cả nắm giấy, nhét thành lớp dày dưới chậu rồi trồng cây ngay phía trên. Giấy ép sát có thể cản nước, cản không khí. Quá nhiều carbon trộn vào đất còn khiến vi sinh vật tạm thời giữ bớt đạm để phân giải. Giấy chưa kịp mục, cây đã nhạt màu. Vậy nên, cạc tông nên đóng vai trò lớp phủ hoặc nguyên liệu phối trộn, chứ không phải phân thần tốc. Và vật liệu tiếp theo cũng bị gọi nhầm là phân bón nhanh rất nhiều. Nó có mặt trong gần như mọi căn bếp. Ai cũng biết nó chứa canxi, nhưng đem nguyên miếng chôn xuống rồi chờ cứu cây thiếu canxi thì có khi chờ qua vài vụ vẫn chưa thấy tác dụng. Loại thứ 8, vỏ trứng. Vỏ trứng chủ yếu là canxi carbonate, nhưng canxi nằm trong một mảnh vỏ lớn, không thể lập tức chạy vào rễ cây. Vỏ càng nguyên, diện tích tiếp xúc càng ít, tốc độ phân giải càng chậm. Vì thế, chôn vài nửa vỏ trứng dưới gốc cà chua không phải cách đáng tin cậy để ngăn thối đít quả. Hiện tượng ấy thường liên quan đến việc cây không vận chuyển đủ canxi tới quả, mà tưới lúc khô, lúc ướt, rễ bị tổn thương, hoặc đất có quá nhiều muối đều có thể góp phần gây ra. Cô ba thường rửa phần lòng trắng còn bám, phơi khô, giã thật nhỏ, rồi cho vào đống ủ. Xay thành bột càng tốt, vì hạt nhỏ phân giải nhanh hơn mảnh lớn. Dù vậy, đây vẫn là nguồn khoáng giải phóng chậm, không phải thuốc cấp cứu. Phòng vỏ trứng rắc trên mặt đất cũng không phải hàng rào chắc chắn chặn sên. Muốn giảm sên, vẫn phải dọn chỗ ẩm tối và kiểm tra vườn lúc chiều tối. Ngay sau vỏ trứng là một thứ còn dễ bị dùng quá tay hơn. Sáng nào nhà có người uống cà phê, chiều đã có thêm một nắm. Nhìn màu nâu đen giống đất mùn, nhiều người đổ dày quanh gốc hoặc gieo hạt thẳng lên trên. Chính vẻ ngoài rất giống phân ấy lại khiến cây con gặp rắc rối. Loại thứ 7, bã cà phê và bã trà. Bã cà phê đã pha vẫn còn chất hữu cơ và một lượng dinh dưỡng, nhưng nó không phải phân bón hoàn chỉnh. Độ pH của bã đã pha thường gần trung tính hơn nhiều người tưởng, nên rải bã cà phê không phải cách đáng tin cậy
để biến đất thành đất chua. Vấn đề đáng lưu ý hơn là bã còn sót các hợp chất như caffeine. Khi dùng quá nhiều, đặc biệt quanh hạt mới gieo, chúng có thể làm giảm khả năng nảy mầm hoặc khiến cây non phát triển chậm. Thay vì úp cả phin xuống một chỗ, cô ba bóp tơi bã rồi trộn lượng vừa phải với lá khô, giấy vụn và các nguyên liệu khác. Nếu chỉ có một ít, có thể rắc thật mỏng trên luống đang nghỉ. Đừng đóng bã thành bánh ướt sát cổ cây, vì lớp ấy dễ kết mặt, giữ ẩm lâu và cản không khí xuống rễ. Bã trà cũng theo nguyên tắc ấy. Trà lá rời cho vào ủ rất tiện. Với túi trà, nên mở lấy phần trà nếu bao có sợi nhựa, dây, nhãn hoặc ghim. Bã trà và cà phê không phải thuốc diệt nấm hay chất kích mầm. Dùng vừa phải, chúng bổ sung hữu cơ. Dùng quá tay, điều tốt lại thành gánh nặng. 3 vật liệu đầu tiên đều có thể đi vào đống ủ, nhưng loại thứ 6 thì khác hẳn. Nó gần như không còn chất hữu cơ để phân hủy, không có đạm, lại có khả năng làm độ pH tăng khá nhanh. Đúng đất, đúng lượng thì có ích. Sai đất, một nắm tưởng nhỏ cũng có thể làm cây khó lấy vi lượng. Loại thứ 6, tro gỡ. Tro từ củi sạch có thể cung cấp một ít kali, phosphor cùng canxi, magie và một số khoáng khác. Đồng thời, các hợp chất có tính kiềm trong tro hoạt động gần giống vật liệu bón vôi, giúp nâng pH của đất chua. Vì vậy, tro không phải thứ cứ thấy cây cần kali là đem rắc. Trước tiên, phải biết đất của mình đang chua hay đã trung tính, kiềm. Nếu pH cả khoảng 7 hoặc cao hơn, cô ba không dùng tro nữa. Tro có muối hòa tan nên không rắc vào hốc gieo, quanh rễ non hay đổ thành đống. Khi thật sự cần, chỉ dùng tro nguội từ gỗ sạch, rắc rất mỏng trên đất ẩm trước khi trồng rồi trộn đều. Nhớ đeo găng, khẩu trang và tránh hôm có gió. Tro đốt rác, gỗ sơn, gỗ tẩm hóa chất, than đá hay than ép không được đưa vào luống rau. Tro cũng không phải tách khử sạch trứng sâu. Muốn biết đất có cần tro hay không, đo pH đáng tin hơn nhìn bằng mắt. Nếu tro là vật liệu khô, giàu khoáng và dễ làm đất kiềm, thì loại thứ 5 lại xanh, ướt và giàu đạm hơn nhiều. Chỉ một gũi cắt cỏ có thể thu được cả bao, nhưng nếu đổ cả bao xuống luống, vài ngày sau các bác có thể ngửi thấy mùi chua trước khi nhìn thấy đất tốt lên. Loại thứ 5, cỏ vừa cắt. Cỏ non là nguồn chất xanh hữu ích cho đống ủ. Nó nhiều nước, phân hủy nhanh và giúp cung cấp đạm cho hoạt động của vi sinh vật. Nhưng chính vì ướt và mịn, cỏ tươi rất dễ ép thành một tấm đặc. Bên trong thiếu oxy, vật liệu chuyển sang phân hủy yếm khí, nóng lên và bốc mùi. Một lớp như vậy đặt sát thân rau còn có thể làm gốc luôn ẩm và tăng nguy cơ thối. Sau khi cắt, cô ba trải cỏ mỏng cho héo bớt. Nếu dùng làm lớp phủ thì mỗi lần chỉ thêm một lớp mỏng, chừa khoảng trống quanh cổ cây. Nếu ủ, cứ một lớp cỏ phải được xới trộn với lá khô, rơm vụn hoặc các tông xé nhỏ để đống ủ có khe thở. Khi nắm vật liệu thấy ẩm như miếng bọt biển đã phát là vừa, bóp ra nước là quá ướt. Không đưa vào vườn rau cỏ đã kết hạt, cỏ có thân rễ sống dai hoặc cỏ từ bãi vừa phun thuốc trừ cỏ lá rộng. Đống ủ gia đình chưa chắc đủ nóng để diệt hạt, còn dư lượng thuốc có thể đi theo cỏ vào luống. Không rõ nguồn thì đừng ham miễn phí. Loại thứ 4 cũng là cây xanh, nhưng thay vì đi xin ở đâu, nó chính là phần thân lá còn lại sau một mùa thu hoạch. Trả nó về vườn nghe rất hợp lý, chỉ có điều không phải cây nào nhổ lên cũng được băm rồi chôn xuống. Loại thứ 4, thân lá sau thu hoạch. Cuối vụ thường còn cả đống thân lá. Phần cây khỏe, không có dấu hiệu bệnh hay ổ sâu, có thể cắt ngắn rồi đưa vào đống ủ. Luống đang nghỉ vài tháng thì đào rãnh, băm nhỏ vật liệu, rải không quá dày, thêm ít lá khô nếu thân quá mọng nước,
lấp đất kín và đánh dấu vị trí. Ủ trong rãnh nhĩ, khác hẳn nhét lá tươi dưới bầu cây mới trồng. Lúc phân hủy mạnh, vùng ấy có thể nóng, thiếu oxy và tạm thời giữ đạm. Hãy chờ thân lá mất hình dạng, đất hết nóng, hết mùi chua, rồi mới trồng trực tiếp lên đó. Cây bị virus, héo rũ không rõ nguyên nhân, thối nặng, nhiều trứng sâu, hoặc cỏ đã chín hạt, không nên vào đống ủ nguội. Nhiệt trong đống nhỏ thường không đều, mầm bệnh và hạt cỏ có thể sống sót. Thân cây họ đậu cũng không tự động thành một bao phân đạm. Hãy xem nó là nguyên liệu hữu cơ, không phải liều phân chính xác. Từ vườn bước vào bếp là đến loại thứ 3. Thứ này mỗi ngày phát sinh một ít, góp cả tháng thành rất nhiều. Xử lý đúng, đất nhận lại hữu cơ. Chôn nông hoặc để lộ, ruồi, kiến và chuột có thể đến trước cả giun đất. Loại thứ 3, vỏ rau củ và phế phẩm thực vật trong bếp. Cuống rau, lõi táo, vỏ chuối hay phần rau già đều có thể làm nguyên liệu ủ. Nhưng vỏ chuối không bón kali tức thì, vỏ khoai không chữa bệnh và vỏ cam không xua hết côn trùng. Một mảnh vỏ nằm trong đất vẫn chưa phải bữa ăn sẵn cho rễ. Nó cần được phân giải trước. Cách ít rủi ro nhất là cắt nhỏ, trộn với vật liệu khô rồi ủ. Không có thùng ủ, các bác có thể đào rãnh sâu khoảng 30 cm ở khu đất đang nghỉ, cho một lớp vừa phải, rồi lấp ít nhất khoảng 20 cm đất. Chôn sâu, kín, giúp giảm mùi, ruồi và vật nuôi đào bới. Nhớ luân phiên vị trí, đừng dồn cả năm vào một hố. Không cho thịt, xương, dầu mỡ, sữa, thức ăn mặn hoặc phân chó mèo vào rãnh ủ. Hành, tỏi và vỏ cam quýt dùng ít thì cắt nhỏ, trộn tản ra. Quan trọng nhất, đừng đào rãnh sát bộ rễ đang hoạt động. Đây là nơi chuẩn bị đất cho mùa sau, không phải hũ thức ăn chôn cạnh cây hôm nay. Và bây giờ đến loại thứ 2, vật liệu mà người nấu sữa đậu thường có cả tô sau một lần xay. Nó mềm, nhiều nước, giàu chất hữu cơ, tưởng như chôn xuống là cây được ăn ngay. Thực tế, đây lại là thứ làm nhiều góc vườn bốc mùi nhanh nhất. Loại thứ 2, bã đậu. Bã đậu còn nhiều protein và chất hữu cơ dễ phân hủy. Vì vậy, vi sinh vật hoạt động rất mạnh, nhất là khi trời nóng. Nếu đổ một lớp bã ướt vào chậu rồi lấp sơ, bên trong nhanh chóng thiếu khí, lên men chua, sinh nhiệt, thu hút ruồi và các loại ấu trùng. Cây trồng ngay phía trên có thể chịu vùng rễ bí, nóng và mất cân bằng, chứ chưa kịp hưởng lợi gì. Cách hợp lý hơn là trộn bã đậu với lá khô băm nhỏ, rơm vụn hoặc các tông nâu xé nhỏ. Bã đậu là phần ướt giàu đạm, lá và giấy hút ẩm, tạo khe thở và bổ sung carbon. Đảo khi khối ủ bị nén, che mưa nhưng vẫn thông khí. Đừng bám cứng vào lợi hẹn, hè 1 tháng, đông 3 tháng, vì thời gian còn tùy nhiệt độ, độ ẩm và cách ủ. Chỉ dùng khi vật liệu đã nguội, hết mùi chua, màu sẫm, tơi và khó nhận ra nguyên liệu ban đầu. Lượng bã rất ít, có thể cho vào rãnh ủ sâu của luống đang nghỉ cùng vật liệu khô, nhưng không đổ thành túi ngay dưới gốc rau. Đến đây, các bác đã thấy thứ càng giàu và càng ướt thì càng phải đi chậm. Còn loại số 1 lại đi theo hướng ngược lại. Nó không nồng, không nóng dữ, ít làm phiền hàng xóm, có thể dùng làm lớp phủ, làm mùn lá hoặc phối với mọi thứ xanh ướt vừa kể. Nhiều khi nó rơi đầy dưới chân, mình chỉ cần quét gom. Loại số 1 chính là lá cây khô rụng tự nhiên. Loại thứ 1, lá khô. Lá khô không làm rau xanh vọt sau vài ngày. Nó nuôi đất từ từ. Lá vụn phủ trên luống, giảm lực đập của mưa, hạn chế mặt đất đóng váng, giữ ẩm ổn định và che bớt hạt cỏ. Khi lớp lá được sinh vật đất phân giải, chất hữu cơ trở về tầng mặt. Qua nhiều mùa, đất cát giữ nước tốt hơn, còn đất nặng dần có cấu trúc dễ làm hơn.
Cô ba phò hoặc băm lá trước khi dùng. Lá vụn ít bị gió thổi, không ép thành tấm dày và phân hủy đều hơn. Trên luống trống, phủ một lớp vừa phải. Trong đống ủ, dùng lá làm phần nâu để trộn với cỏ tươi, bã đậu, bã cà phê và rau quả thừa. Nếu chỉ có lá, gom thành đống, giữ ẩm như miếng bọt biển đã vắt rồi chờ thành mùn lá. Nó không quá giàu dinh dưỡng nhưng rất tốt cho cấu trúc và khả năng giữ ẩm của đất. Không vùi một lớp lá nguyên, ướt và dày dưới rễ non. Cũng tránh lá bệnh nặng, lá lẫn rác ven đường hoặc nơi nghi có dầu nhớt, hóa chất. Lá khô có ít không có nghĩa mọi chiếc lá ở mọi nơi đều dùng như nhau. Bây giờ cô ba gom lại thật gọn để các bác khỏi nhầm. Các tông nâu, lá khô, bã cà phê, bã trà, cỏ sạch, bã đậu và rác rau củ nên đi vào một hỗn hợp cân bằng giữa phần khô và phần ướt. Thân lá khỏe và rác bếp thực vật có thể chôn ở rãnh sâu khi luống đang nghỉ, lấp kín rồi cho chúng đủ thời gian phân giải. Vỏ trứng nên nghiền nhỏ và xem là nguồn khoáng chậm. Riêng tro gỗ chỉ dùng khi biết đất đang chua và cần bổ sung. Đây không phải vật liệu mặc định của mọi khu vườn. Đất tốt lên không phải vì mình tìm được một thứ mạnh nhất, mà vì mình ngừng bắt đất xử lý nguyên liệu sai chỗ, sai lúc. Luống đang mang cây cần vùng rễ ổn định, luống đang nghỉ mới hợp để ủ rãnh, còn đống ủ là nơi phần xanh, ướt gặp phần nâu, khô trước khi trở về vườn. Từ hôm nay, trước khi bỏ một nắm lá, ít bã cà phê hay chiếc hộp cắt tông, các bác chỉ cần tự hỏi 3 câu. Vật liệu này có sạch không? Nó nên ủ hay nên phủ? Và cây đang trồng có phải chờ nó phân giải hay không? Trả lời được 3 câu ấy, những thứ tưởng là rác mới thực sự trở thành tài sản của đất. Cô ba chúc các bác có một khu vườn càng trồng càng tơi, càng chăm càng nhàn. Hẹn gặp lại các bác trong video sau.